Các liên kết MEsh xác định vị trí chính xác của một bộ phận so với các bộ phận khác trong mô hình lắp ráp. Vị trí của một bộ phận xác định cách chúng di chuyển, xoay so với các bộ phận khác. Các liên kết là các tương quan hình học như trùng khớp, vuông góc và tiếp tuyến. Mỗi loại liên kết có thể áp dụng cho những trường hợp kết hợp xác định của các hình học như hình nón, hình trụ, mặt thẳng, hoặc các hình khối tạo bởi lệnh quét vuông góc biên dạng extrude. Lấy ví dụ, nếu liên kết một hình nón với một hình nón khác, loại liên kết có thể áp dụng là trùng khớp, coincidence, đồng tâm, concentric và khoảng cách distance. Ngay sau khi tạo mô hình lắp ráp mới, một cửa sổ sẽ hiện ra cho phép chọn bộ phận muốn chèn vào mô hình lắp ráp. Trường hợp có các mô hình chi tiết hoặc mô hình lắp ráp cụm đang được mở. Ngay sau khi tạo mô hình lắp ráp mới, các mô hình này sẽ hiển thị tại khu vực Property Manager. Có thể chọn chúng để chèn vào mô hình lắp ráp. Hoặc nếu muốn chọn một bộ phận khác chưa được mở, hãy chọn Browse. Theo mặc định, bộ phận đầu tiên chèn vào mô hình sẽ được cố định so với góc tọa độ. Để chèn mô hình thứ hai, chọn Insert Components. Một bộ phận cố định Fixed Component sẽ có tiền tố F trước tên của chúng trong Feature Manager Design Tree. Một bộ phận chưa được liên kết đầy đủ Underdefined Component sẽ có tiền tố trừ trước tên của chúng. Một bộ phận được liên kết đầy đủ Fully Defined Component sẽ không có bất cứ tiền tố nào trước tên của chúng. Có thể sử dụng chuột trái để kéo và chuột phải để xoay một bộ phận đến vị trí phù hợp. Tạo liên kết trùng khớp Coincidence để gắn mặt phẳng bên dưới của tay vặn với mặt phẳng trên của vòi rửa. Chú ý rằng vẫn có thể kéo tay vặn dọc theo mặt phẳng của ống vòi, cho thấy cần phải tạo thêm liên kết. Tạo liên kết đồng tâm Concentric giữa mặt trụ tay vặn và mặt trụ của đường ống bên dưới vòi rửa. Sau khi tạo liên kết đồng tâm, không thể kéo tay vặn dọc theo mặt phẳng của vòi rửa, nhưng vẫn có thể kéo xoay xung quanh trục. Mô hình lắp ráp cửa được tạo bằng cách liên kết cửa và 4 khuôn viền. Ở phần trước, khuôn viền cửa được tạo ở hai biến thể với chiều dài khác nhau bằng tùy chọn Configuration. Có thể chọn biến thể của viền cửa trong mô hình lắp ráp ở phần Feature Manager Design Tree.
Sử dụng các liên kết trùng khớp coincident để lắp ráp viền cửa. Mô hình lắp ráp tủ sử dụng các liên kết trùng khớp. Và ràng buộc về khoảng cách distance giữa tủ với các bản lề. Ràng buộc về khoảng cách sẽ tách rời hai đối tượng một giá trị xác định. Có thể sử dụng công cụ đo lường measure để xác định chính xác khoảng cách cần ràng buộc bằng cách đo kích thước của từng đối tượng. Có thể xác định được vị trí phù hợp để đặt bản lề sao cho không bị cản khi mở cửa. Sử dụng ràng buộc đồng tâm giữa các bản lề.